Xin chào mọi người, mình là Bình đến từ Node Team từ dự án ESG của Đại học FPT. Vì đây là số đầu tiên nên cho mình giới thiệu đôi chút về dự án của nhóm mình. Nhóm mình gồm có 6 người và sẽ thay phiên nhau góp mặt vào những buổi podcast, và tập podcast đầu tiên này sẽ là do mình đảm nhiệm. Và chủ đề ngày hôm nay mình muốn chia sẻ đó chính là khởi đầu cuộc sống đại học dựa trên kinh nghiệm của mình. Vì đây là dự án đầu tay của mình nên vẫn còn rất nhiều thiếu sót, mong các bạn bỏ qua. Nói là khởi đầu, nhưng mình muốn chia sẻ đôi chút về khoảng thời gian trước đó, là cả thời gian mà học cấp 3. Khi mà học rất là mơ hồ, không biết phải chọn ngành nghề như nào, chọn trường như nào. Thì tập này thì không phải là hướng nghiệp nên là mình không nói quá sâu về chủ đề này, mà mình sẽ chia sẻ về những thứ cần chuẩn bị trước khi các bạn quyết định học đại học. Thì thời điểm mà mình làm cái podcast này cũng là thời điểm mà các bạn 2K5 vừa mới bắt đầu vào đại học và cũng đang sống cuộc sống đại học. Thì dù vậy thì các bạn khác chưa học đại học vẫn có thể sử dụng nghe để làm tư liệu để cho năm sau, đúng không? Thì nhắc đến đại học thì không thể không nói về chi phí. Sinh viên thì không thể thiếu được là laptop. Thì có thể năm đầu chúng ta không cần, nhưng mà đến năm 2, năm 3 thì bắt buộc phải dùng laptop rồi. Đặc biệt là những cái bạn học công nghệ thông tin đi, thì là năm nhất thì có khi đã là phải dùng laptop luôn rồi. Từ việc là phải dùng laptop để thuyết trình này, cho đến việc làm bài tập này, tìm tài liệu, thì có một chiếc laptop sẽ giúp ích rất là nhiều. Nhắc về vấn đề trường gần hay xa nhà đi, thì trường ở xa nhà thì buộc phải có một chiếc xe để bạn đi, đúng không? Chúng ta lại phải mua thêm một chiếc xe máy nữa. Còn nếu mà ở quá xa thì buộc là phải tìm một nơi để ở. Lúc này thì vậy tốn tiền, còn lúc này thì đã rất là tốn kém rồi. Thì mình xin chia sẻ một chút về bản thân mình. Đợt mình mua laptop ấy, là cũng rơi vào 20 triệu. Chiếc xe máy cũng bình thường thôi thì đã là 24 triệu rồi. Thì tổng cộng chi phí mà thế có thể thấy là chưa lên nhập học nữa là đã hết 44 triệu. Thì để góp giọng trong chương trình ngày hôm nay thì mình có mời một bạn khách mời để cùng nhau chia sẻ về vấn đề đại học. Thì không biết rằng bạn có thể giới thiệu với mọi người, các bạn thính giả đôi chút về bản thân của mình được không? Dạ vâng, em chào anh Bình và chào các bạn thính giả đã lắng nghe những câu chuyện chơi của anh Bình. Và em tên là Phương Quyên, hiện tại đang là tân sinh viên khi mới bắt đầu vô một ngôi trường đại học. Không biết là em học trường đại học nào cơ? Hiện tại đang học trường đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh, có thể gọi tắt là HUTEC. Là HUTEC ở quận 9 đúng không em? Dạ đúng rồi ạ. Thì anh thì giống như là anh đã nói với em từ trước, là trước khi đến đây thì anh sẽ mời em phỏng vấn em một số câu hỏi. Thì không biết em sẵn sàng chưa? Dạ rồi, em đã sẵn sàng rồi ạ. Ok, thì bây giờ thì mình sẽ hỏi bạn Phương Quyên một vài câu hỏi và bạn ấy sẽ cùng chia sẻ với mọi người. Thì anh sẽ hỏi em một câu là tại sao em vào đại học? Có ai khuyên em vào đại học không? Và cần chuẩn bị điều gì để vào đại học? Tại sao em vào đại học là lý do là vì việc em vào đại học á
Nó sẽ giúp em mở mang một kiến thức mới. Không chỉ vậy, còn có một môi trường nhiều hoạt động và sân chơi bổ ích cho em. Còn về việc chuẩn bị vào đại học là với một tâm thế tràn đầy năng lượng. Không chỉ vậy mà còn sẵn sàng đón nhận những điều sắp tới khi bước vào đại học. Vậy hiện tại em đang học ngành gì? Như anh đã biết thì em có nói rằng là em học HUTEC và em đang học ngành công nghệ thông tin. Công nghệ thông tin là em học cụ thể hơn là ngành nào? Cụ thể hơn là ngành trí tuệ nhân tạo. Được rồi, thì anh sẽ hỏi em vài câu hỏi. Ok, thì anh hỏi em thêm một câu nữa nha. Em chọn trường HUTEC á, là tại sao em lại chọn trường HUTEC và tại sao em lại chọn ngành công nghệ thông tin? Lý do mà em chọn trường HUTEC là vì có thể là do nó có cái ngành mà nó đào tạo khá là ok, với lại học phí thì cũng gọi là nó không quá cao so với những gì mà em thấy, và nghĩa là môi trường của HUTEC gọi là có nhiều hoạt động với lại nhiều sân chơi cho em, nên là em chọn trường. Lý do tại sao em lại chọn ngành công nghệ thông tin thì là vì em học theo sở thích của em, với lại em cũng không có đam mê về như là thiết kế hay là tài chính, nên là em thấy với lại là học công nghệ thông tin thì ra việc làm thì nhiều người nói rằng là nó sẽ khô khan đối với nữ, nhưng mà em thấy nó không hẳn là như vậy. Chỉ cần mình gọi là cố gắng phấn đấu trong việc học tập và kiểu như là tự tin khi mà mình bước đi trên con đường mình đã chọn. Theo là vậy Ok. Vậy thì sau khi mà em chốt được cái trường là mình là HUTEC đúng không? Dạ vâng ạ. Thì em có chuẩn bị sau đó thì em có chuẩn bị gì nữa không? Em có thể chia sẻ cho mọi người biết được không? Sau khi mà em đã quyết định chọn trường HUTEC thì việc đầu tiên em sẽ làm chính là tìm một chỗ ở để gần trường để cho thuận tiện đi lại, nó không bị gọi là quá xa. Cũng có như thể như là gọi là tìm một chỗ ở nó hợp lý. Chưa thể hết đó là sau khi mà em gọi là tìm được chỗ ở rồi thì việc tiếp theo của em chính là tính toán về việc chi phí đi lại của mình sau khi mà mình lên đó mình ở. Tại vì cái việc mà mình lên đó mình ở một mình á, mà mình xa ba mẹ gia đình đồ á, thì cái số tiền bạc đồ này nọ thì nó sẽ khá là khó với mình. Nên là cái việc mà chi phí sinh hoạt thì em nghĩ rằng là chúng ta hãy nên gọi là hạn chế sử dụng tiền bạc vô những thứ không sử dụng lâu dài trong cuộc sống, mà để tiền đó sử dụng cho những việc cấp bách hơn. Theo là vậy ạ. Ok, cảm ơn em. Ok em, thì có lẽ đây là câu hỏi cuối. Em có những cái lưu ý gì cho các bạn mà sắp tới sẽ vào học đại học, bạn 2K6 đó, hoặc là những bạn mà hiện tại đang học đại học rồi, thì em có cái lưu ý gì không? Đối với em thì đối với các bạn 2K6 thì em có một lời khuyên là đại học đừng học đại. Khi mà các bạn đã quyết định chọn một con đường nào đó đi rồi thì các bạn hãy nên gọi là tự tin cho con đường mình đã chọn. Đừng đi theo số đông. Còn với các bạn sinh viên thì em có một lời khuyên là chúng ta hãy nên chú tâm vào việc học hơn, thay vì rằng là chúng ta vừa học vừa đi làm. Tại vì việc học hành nó vẫn quan trọng hơn. Nhưng mà gọi là nếu các bạn gọi là kiên trì sắp xếp được thời gian học hành này nọ thì các bạn có thể đi làm. Nhưng mà theo em thì nó cũng không nên. Việc đi làm nó sẽ gọi là làm cho chúng ta bị trễ nải việc học tập, và giúp chúng ta gọi là không đủ sức khỏe để đến trường, đến lớp để tiếp thu bài giảng của giáo viên. Em theo em là vậy.
Cảm ơn em, nhưng mà em với nói về vấn đề việc làm đúng không? Thì đây là một câu hỏi ngoài chương trình, nên là anh sẽ hỏi thêm cho em thì em nghĩ thế nào về cái vấn đề làm thêm. Như em vừa chia sẻ là có rất nhiều cái tác hại, em chỉ kể tác hại thôi. Thế còn lợi ích của việc đi làm thêm thì sao? Em có thể kể được một cái gì không? Còn về lợi ích, nhưng mà cái lợi ích này nếu như các bạn thiệt sự gọi là phân chia được thời gian hợp lý và cụ thể và gọi là có phấn đấu, thì khi mà các bạn đi làm thì các bạn sẽ giảm được nhiều thứ, chẳng hạn như là các bạn sẽ có tiền lương, sẽ có gọi là một chi phí một chút nho nhỏ nào đó, nó có thể giúp các bạn bù vô được những chi phí sinh hoạt này nọ, cũng có thể gọi là giúp bố mẹ bạn sẽ bớt lo hơn, và cũng như là rèn luyện kỹ năng giao tiếp trong môi trường mới. Không chỉ vậy còn giúp bạn phát triển kỹ năng mềm trong đời sống. Cảm ơn em. Thì podcast tập đầu tiên. Bây giờ thì xin chào tất cả mọi người và hẹn tất cả mọi người trong số podcast tiếp theo. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong podcast tiếp theo. Bye bye. Bye bye.